Nếu như mà mọi người đang mong chờ một chiếc video mà mình đi xem mắt ấy, thì đúng mà, mình đi xem mắt này đi. Xe bẩn quá. Con sẽ cố gắng trước Tết âm sẽ rửa xe. Mình đang đi đón Trung tại vì là đi ngắm Phan Đình Phùng rất là đẹp ấy. Và đây là bộ dạng của mình khi mà đi xe máy. Hello. Bé tao mày thấy quả mũ của tao teo. Ok. Ấm ghê. Đi học thôi các bạn ơi. Đi nhà. Bây giờ làm gì? Phòng khám á? Phòng khám này. Phòng khám còn lại một cái phòng hành chính, cái là phòng trưởng khoa. Ok. Thế chắc là mình cứ vào. Chắc mình xin vào, mình vào xong mình xin phép đứng ở đây xem. Ok, let's go. Thực ra thấy không nên xây bệnh viện mà kiểu nhiều tầng quá như này ấy. Tại vì nếu mà đi thang máy rất là đông. Cái này tự đi kiểu kẹt ở trong thang máy. Với kiểu xây bệnh viện thấp nhưng mà kiểu rộng ấy. Ý kiến cá nhân nha. Mình đã định đi ngủ trưa mọi người ạ. Nhưng mà mình nhận ra là mình nhập lịch thi. Thì mình cứ nghĩ là thứ 6 mình mới thi truyền nhiễm cơ. Nhưng mà hóa ra là ngày mai mình thi. Mà kiểu mình mới đọc qua một lần đấy. Mình phải tập trung ôn thi bởi vì là sáng mai 8:30 thì bọn mình đi học lâm sàng ở trên Viện Mắt. Chiều mình đã thi rồi. Thế nên là cả ngày hôm nay thì sẽ chỉ dành cho việc ôn thi mà thôi. Vì là hôm nay bọn mình có một tiết giảng lúc 8:30 nên là mình sẽ đi sớm qua đón Trung. Sau đấy thì lên đi học. Hôm nay nếu mà cô giảng xong sớm thì bọn mình sẽ được về sớm và ôn bài để chiều đi thi. Mày có biết sáng nay bác Mai bảo gì tao không? Mày ăn gì chưa? Hôm nay
Sáng nay bác Mai hỏi ta là hôm nay sáng nay con ở nhà à? Sao ta bảo là không mami, con đi học ở trên viện. Sao bác Mai bảo là thế chiều đi thi mà sáng không được nghỉ à? Sao ta kiểu ủa mami có đóng trường y mà. Mami cũng từng là sinh viên y mà. Why? Oh, you asked that question. Thường thì trên lớp khi mà thầy phân tích bài đọc ấy thì mình sẽ ghi chép từ vựng luôn vào trên iPad. Và mình sẽ sử dụng cái phương pháp là color code. Mình sẽ dùng các cái màu highlight khác nhau cho những từ vựng thuộc chủ đề này, cấu trúc hay mà mình nên học, từ mới nói chung. Tuy nhiên là đây chỉ là bản nháp thôi, sau đấy mình sẽ còn phải tổng hợp lại và mình sẽ đưa từ vựng lên Anki để kiểu học flashcard hàng ngày ấy. Cái lúc mà đợi chung thì có lẽ là lúc rảnh nhất trong buổi sáng của mình. Sáng ra đã định quay chụp các thứ nhưng mà xong rồi tắm rửa, xong rồi chạy đi vì muộn ấy, tóc mình còn chưa khô nữa. Tương lai có khi mình bị nấm đầu ấy. Đây chụp một kiểu ảnh. Long đâu? Long. Long Yes, Long. Nghe cái lỗ này là cái lỗ gì? Lỗ slem. Hôm nay thì mình không có buổi giảng lâm sàng, thế nên là sẽ ở nhà và làm nốt một vài việc ấy. Trước khi mà mình đưa mọi người đi học tiếp thì mình muốn giải thích sơ qua một chút về cái chương trình đào tạo y khoa tại Việt Nam. Thì chương trình đào tạo y khoa tại Việt Nam thì diễn ra trong vòng 6 năm. 2 năm rưỡi đầu tiên thì các bạn sẽ học hết tất cả các môn cơ sở như là giải phẫu này, sinh lý bệnh, giải phẫu bệnh, dược lý. Bắt đầu từ kỳ 2 năm Y3 thì chúng mình bắt đầu đi học lâm sàng, tức là đi học thực tế ở trên người bệnh. Kỳ 2 năm Y3 thì bọn mình sẽ đi nội cơ sở và ngoại cơ sở. Mục tiêu của năm Y3 sẽ là khám và phát hiện các triệu chứng của bệnh. Y4 thì bọn mình sẽ đi nội bệnh lý, ngoại bệnh lý, sản phụ khoa và nhi khoa. Đây gọi như là kiểu nội ngoại sản nhi, 4 cái chuyên khoa lớn ở trong ngành y ấy. Y4 mục tiêu học tập sẽ là khám này, phát hiện triệu chứng này và chẩn đoán được bệnh. Đến năm Y5 thì như mình hiện tại là mình sẽ đi học tất cả các chuyên khoa lẻ, da liễu này, tai mũi họng, nhãn khoa, nội thần kinh, ung thư. Chuyên khoa lẻ thì thường đi rất là nhanh, trong khoảng 3 tuần là bọn mình đi xong một môn. Đến năm Y6 thì bọn mình sẽ đi lại nội ngoại sản nhi một lần nữa. Nhưng mà mục tiêu học tập thì sẽ không chỉ dừng lại ở việc chẩn đoán bệnh mà sẽ đến cả bước điều trị bệnh nữa. Mình nghĩ là cái khó khăn lớn nhất là lượng kiến thức rất lớn trong một khoảng thời gian rất ngắn. Thì mình nghĩ đây là cái khó khăn lớn nhất thôi. Còn lại thì mình đi học mình thấy vui lắm.
8. Có một cái mới, phải thấy không? Cổng mới này. My God, so ugly. Let that please. Thế nha. Mặt nhìn to thế. Mà vẫn chưa rửa xe. Khổ quá, mình có thất âm mà mày. I'm gonna kill you. À. My God.